feeling alone when the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Xin chào các bạn, thì hôm nay là mình sẽ test cái phần âm thanh của cái chiếc bàn phím Ako Retro 9009 này để cho các bạn nghe nha. Thì đây là chiếc bàn phím mà mình sử dụng là cái Brownwick nha các bạn. Brownwick ở đây các bạn thấy không? Brownwick Cherry MX Brownwick thì mời các bạn nghe âm thanh nó như thế nào. Theo cái cảm nhận của mình thì cái phần âm thanh gõ của chiếc bàn phím này nó khá đồng đều ở giữa các nút. Các bạn thấy không, các nút của nó âm thanh khá đồng đều. Tuy nhiên ở cái phần mà phím Start chúng ta sẽ cái âm thanh nó không được tốt lắm. Ở đây các bạn sẽ thấy cái phần âm thanh tiếng kim loại khá nhiều ha. Những cái phím tab này thì theo mình nghĩ cần phải mod lại. Nó chưa được tốt lắm, nhưng mà theo mình như vậy là ok rồi. Ngay cả những cái chiếc bàn phím ví dụ như Corsair đi, cái âm thanh chỗ phím tab này nó không hay, nó có phần kim loại rất là nhiều, nó không có mấy cái đây đặt lại ở nút B3. Như vậy là cái âm thanh chỗ này nó nghe nó không có hay. Thì bây giờ mình mời các bạn nghe cái phần tiếng gõ của mình, âm thanh của chiếc bàn phím này nó sẽ như thế nào nha các bạn. Taxi được không? Đây, cái phần mà test cái phần âm thanh của chiếc bàn phím Ako Cherry MX Brownwick đến đây kết thúc nha các bạn. Nếu nào các bạn nào mình thích thì nhớ nhấn like, share và nhấn đăng ký ủng hộ kênh ha. Xin chào tạm biệt các bạn.